Đầu tiên tôi sẽ nói về cái việc kết hợp giữa task và cái cơ chế trượt. So, application of task in sliding mechanics. Cái ứng dụng của task ở trong cái cơ chế trượt sẽ như thế nào? Okay, for using task temporary anchorage devices, and when 6 mm power arm is used, Sử dụng cái task này trên cái hình mô phỏng này là đã có task rồi, và sử dụng với cái tay lực là 6 mm. as you can see, the occlusal plane is rotated clockwise. Chúng ta có thể thấy cái mặt phẳng cắm nó xoay theo chiều kim đồng hồ. Okay, and molars tend to be slightly distarized due to friction. Và cái vùng răng ở phía răng hàm ấy có thể di xa một chút tại vì cái lực ma sát giữa mắc cài và dây cung. Which is generated between arch wires and the molar tubes. Cái ma sát được gây ra giữa mắc cài và dây cung khi trượt. Because the location of center of resistance is here. Các bạn có thể thấy là cái tâm cản của cả toàn bộ cung răng là ở cái vị trí này, cái vị trí chấm đấy. 7.0 mm from the bracket position. Vận cái chiều cao 7 mm so với vị trí gắn mắc cài. So it's obvious that the occlusal plane tends to be rotated clockwise. Và rõ ràng là cái mặt phẳng cắn nó sẽ xoay các chiều kim đồng hồ. Since the retraction force is passing incisally Khi to chúng the ta center of resistance. Khi chúng ta tác dụng lực ở giữa cái điểm đặt lực nó ở giữa vị trí giữa mắc cài và cái tâm cản. So in this case, the molar will be intruded. Trong trường hợp này thì răng hàm nó sẽ bị lún xuống. The anterior teeth is extruded. Và cái răng cửa nó phải trồi. When the power arm of 8 mm is employed, Khi chúng ta sử dụng cái cánh tay lực 8 mm, the arch wires deformed in the reversed direction as compared with Boeing effect. Thì cái dây cung nó sẽ biến dạng theo chiều ngược lại so với cái hiệu ứng Boeing. And now the incisor shows lingual root tipping. Và khi này thì răng cửa nó sẽ bị nghiêng về chân răng cửa sẽ nghiêng về phía lưỡi. And the counterclockwise rotation of the upper entire dentition is produced. Và toàn bộ cung răng hàm trên nó sẽ xoay ngược chiều kim đồng hồ. And now molar is extruded. Và răng hàm thì sẽ được trồi xuống. Since the retraction force is passing apically to the center of resistance. Và khi lực tác dụng nó là đi qua vị trí tâm cản thì sao? Then the occlusal plane tends to be rotated counterclockwise. Và khi này thì cao hơn cái vị trí tâm cản thì khi này toàn bộ cung răng và mặt phẳng cắn sẽ quay ngược theo chiều kim đồng hồ. Okay. Quay theo hướng như vậy. Now, in case of when the touch temporary anchorage devices is applied in loop mechanics. Bây giờ đến việc kết hợp giữa táp và cái cơ chế đo khảo bằng loop thì sao? So, in case of the labial appliance, Trong cái trường hợp chúng ta sử dụng các khí cụ ở mặt môi. so touch are commonly placed on the backer side. Task được đặt ở cái vị trí mặt ngoài như thế này. Especially in sliding mechanics. Đặc biệt là trên cái cơ chế trượt ạ. Then the retraction force is directly applied directly from the screws
touch. Và cái lực kéo thì được tác động trực tiếp từ touch. In other words, these touches are used as direct anchorage. Nói một cách khác thì touch này được là khí cụ neo chặn trực tiếp. On the other hand, in loop mechanics, một mặt khác thì đối với cái cơ chế đóng khoảng bằng loop, the retraction force is generated by loop activation. cái lực đóng khoảng thì được hình thành khi chúng ta kích hoạt loop rồi. In this case, the touches are used as indirect anchorage. Và trong cái trường hợp này thì tab được sử dụng như là một cái khí cụ neo chặn gián tiếp. So, in this case, a screw was placed on the buckle side and used as indirect anchorage. Trong cái trường hợp này thì tab sẽ được đặt ở mặt ngoài mặt môi và được sử dụng như một cái khí cụ neo chặn gián tiếp. When we perform en-masse retraction, Khi chúng ta kéo khối, the closing loop is activated cái loop này được kích hoạt like this, 1 mm 1 activated, mm mở cái chân loop ra, and tied with screw head. và cái cánh một chân của loop thì được cột với lại cái task. So to avoid an anchorage loss, Để hạn chế cái mất tòng, so activated loops should be restrained horizontally, thì cái loop thì nó phải được giữ theo cái chiều ngang, not to go back. không cho nó di chuyển ra phía trước. So then this loop should be restrained vertically at this point, not moving. Nó phải được di chuyển ở cái điểm cột đấy, nó phải được cột chặt ở cái vị trí đấy, không được di chuyển theo chiều dọc. However, it's impossible in this clinical situation. Tuy nhiên là nó rất là khó để đạt được cái điều đấy. So with a single point restraint like this, Nếu chúng ta chỉ cột ở một điểm như thế này thôi, a small amount of anchorage loss could be produced. thì vẫn có một lượng nhỏ có cái sự mất neo bị xảy ra. So for this reason, I recommend you to place 3 screws Vì cái lý do đó nên tôi khuyên các bạn là nên đặt 3 cái task, 3 cái screw này. on the palate in case of upper dentition, Đặt 3 cái screw này ở vòng miệng trong cái trường hợp đối với cung hàm trên. so in this mechanics, a transporter arch is connected with many screws, 3 screws, to make the molars stationary anchorage. Cái trường hợp này thì có một cái cung ngang khẩu được nối qua kết hợp với lại 3 cái screw này để tạo nên một cái neo chặn cứng chắc. This shows a cephalometric superimposition before and after treatment. Đây là cái chồng phim cephalo trước và sau điều trị. Then the anchorage loss was prevented. Chúng ta có thể thấy là cái mất neo được loại bỏ, cái hình màu đỏ là sau điều trị. Molars were not moved majorly. Cái răng hàm thì không hề di chuyển ra trước chút nào. So anchorage loss was prevented, Mất khoảng thì được loại bỏ hoàn toàn. and the anterior teeth were substantially retracted Cái răng cửa thì được kéo lên một cách using đầy đủ, using this system. sử dụng cái hệ thống như bên cạnh này. So how can we perform molar miniaturization using pads? Làm chúng ta có thể di gần răng hàm sử dụng task With loop mechanics. trong cái cơ chế đóng khoảng bằng loop. In this case, the lower left second premolar was congenitally missing. Trong cái trường hợp này thì cái xoang số 5 hàm dưới ở bên tay trái bên tay phải nó bị thiếu một cách bẩm sinh. And this is the deciduous molar. Đây là cái răng sữa đấy ạ. And the molar relationship is full class 2. Và cái tương quan răng hàm thì là full class 2. So in this case, a
screw was placed on the buckle side. Đầu tiên thì thầy đặt cái mini vis task ở cái buckle. And the motor was moved majorly using sliding mechanics. Và đầu tiên thì thầy trượt cái răng hàm ra trước bởi cái cơ chế trượt. Using power chain. Sử dụng chuông chuỗi và power. It's sometimes quite difficult to bring the motors forward. Đôi khi thì rất là khó để đưa cái răng hàm ra phía trước. With the sliding mechanics. Đặc biệt là ở trong cơ chế trượt. After 4 months, sau 4 tháng, the space was closed only by 0.2 mm. Cái khoảng này chỉ đóng được khoảng 0.2 mm thôi. So I switched to loop mechanics. Vì vậy tôi đã chuyển sang cơ chế đóng di vật bằng loop. The point is that the major leg of a closing loop is in contact with the screw head at this point. Cái điểm đặc biệt ở đây là các bạn phải thấy là cái chân gần của cái loop ấy, nó chạm vào, nó contact với lại cái đầu của cái mini bit ở cái điểm màu xanh mũi tên mà thầy chỉ vào. Then it took 3 months and a half for 2 mm closure. Và 3,5 tháng sau thì hơn 2 mm của cái khoảng này đã được đóng lại. It's much faster. Nó nhanh hơn nhiều so với bên trên. And look at the upper movies. Nhìn vào cái hình mô phỏng ở bên trên này nữa. Which shows the simulation of tooth movements in case the molar is moved majorly. Cái hình mô phỏng này là cái hình mô phỏng khi chúng ta di gần cái răng hàm. With tasks in combination with loop mechanics. Khi chúng ta phối hợp task với lại cái chế đóng mô phỏng bằng loop. The posterior is effectively moved majorly with this mechanics. Cái răng sau thì di chuyển một cách hiệu quả ra trước với cái cơ chế này. So, intraoral photographs before and after treatment. Hình ảnh điều trị trước và sau điều trị là hình ảnh trong miệng trước và sau điều trị. So, full class 2 molar relationship was successfully corrected from class 2 to class 1. Cái full class 2 tương quan loại 2 đấy được chuyển thành công sang tương quan loại 1. And this shows the change of facial profile before and after treatment. Thay đổi của ngoài mặt trước và sau điều trị. Soft tissue pogonium was advanced forward. Cái vùng pogonium mô mềm được di chuyển ra trước. Okay. I'll show you our treatment mechanics. Tôi sẽ chỉ cho các bạn cái cơ chế điều trị của team của chúng tôi. So we call it 3M solution. Chúng tôi gọi đó là 3M, giải pháp 3M. Why 3M? Tại sao lại là 3M? 3M. We employ the 3 screws. Chúng tôi đặt 3 mini screw on the palate. Ở trên vòng miệng ạ. And we employ the 3 mechanics. Chúng tôi sử dụng 3 cơ chế. And we complete the 3 missions. Và chúng tôi hoàn thành 3 mục tiêu một cách đồng thời. So I'll show you the case in which 3M solution was employed. Và tôi sẽ chỉ cho các bạn một ca mà chúng tôi sử dụng cái 3M solution này, cái giải pháp 3M. She had the severe bimaxillary protrusion. Cô này thì có cái nhô xương hổ hai hàm rất là nặng. As you can see, her facial profile is both upper and lower lips protruded. Trên cái hình ảnh cận nghiêng này thì cả môi trên và môi dưới đều bị nhô ra trước rất là nhiều. And both upper and lower incisors are remarkably proclaimed. Thì cả răng cửa hàm trên và răng cửa hàm dưới đều được nhô ra trước. So 4 first premolars were extracted. Kế hoạch điều trị là nhổ 4 răng hàm nhỏ. And 3 mini screws were placed on the palate, 1, 2, 3. 3 mini bit được đặt ở trên vòng miệng. And a transpalatal arch was connected with mini screw heads. Và một cái cung ngang khẩu thì được nối với
to make the molars stationary anchorage. để tạo thêm một cái neo chặn cứng chắc ở vùng răng hàm. Then mission 1 is complete. Vì vậy cái nhiệm vụ đầu tiên là được thực hiện là neo chặn cứng chắc. As you can see, the transporter arch was connected with 3 screws, so this molars became the stationary anchorage. Các bạn có thể thấy cái cung ngang khẩu này nó nối với 3 cái đầu vít nên mà cái răng hàm nó được neo chặn một cách And cứng the chắc. second mission is vertical control of anterior teeth. Cái nhiệm vụ thứ hai đó là kiểm soát chiều dọc của vùng răng cửa, chiều đứng. In order to complete this mission, Để hoàn thành được cái nhiệm vụ này, compensating curve is incorporated into a closing arch wire, thì chúng tôi dùng một cái đường dây cung có bẻ cong bù trừ, which prevents the extrusion of the anterior teeth caused by Boeing effect. Cái cung này thì nó sẽ ngăn cản được cái sự trồi của răng hàm và răng cửa bởi hiệu ứng cuộn. Basically, compensating curve is not preferable in sliding mechanics. Thực ra thì cái dây cung có cong bù trừ này thì được ưa thích trong cái cơ chế trượt. Because substantial amount of friction will be produced. Không được yêu thích trong kiểu cuộn tại vì một cái lượng lớn ma sát nó được tạo thành. On the other hand, in loop mechanics, Nhưng mà trong cái cơ chế đóng phẳng bằng loop ạ, compensating curve will never prevent the tooth movement. cái đường cong bù trừ này nó sẽ không ngăn cản cái di chuyển của răng. Since loop mechanics is friction-free, frictionless system. Tại vì cái hệ thống, cái cơ chế đóng phẳng bằng loop là một cái cơ chế không ma sát. Okay. And this is frontal view of closing arch. Đây là cái hình ảnh nhìn từ phía trước. So, intrusion curve into the apical direction is incorporated. Like this. Vâng ạ, cái cung ở phía trước này nó có hình dạng như thế này. Into the anterior portion of the arch wire. Từ bên trái sang bên phải nó vẫn có cái độ. Then the intrusive force is applied to the anterior teeth. Vì vậy có một lực làm luồn. So, in this manner, the mission 2 is complete. Và bằng cách này thì cái nhiệm vụ thứ hai đã được hoàn thành. And third mission is vertical control of posterior teeth. Và nhiệm vụ thứ ba đó là kiểm soát chiều đứng của cái vùng răng sau. So 3D molar intrusion mechanics Cái cơ chế 3M này consists of 3 mini screws on the palate sử dụng 3 mm ở vùng vòng miệng and TPA, transporter arch. và cung ngang khẩu. Okay. So, on an assumption that the position of mini brace never change, Giả sử rằng cái vị trí của cái mini-bit nó không thay đổi, okay, then wait a moment. Okay, now I introduce the intrusion mechanics. So, if you use the temporary anchored devices, we could achieve the molar intrusion. tôi sẽ chờ một chút, tôi chuyển sang cái cơ chế làm lún cái răng hàm một chút đã. Nếu mà tôi sử dụng cái place này thì tôi có thể làm lún được cái răng hàm. But if you apply intrusive force from buccal side, Nếu chúng tôi sử dụng cái lực đánh lún từ phía má như thế này, the molar will be tipped buccally. răng hàm nó sẽ nghiêng về phía má. So, in order to prevent the buccal tipping of the molars, Để ngăn cản cái sự nghiêng về phía má của cái răng hàm như thế này ạ, I recommend you to place the transporter arch tôi đề nghị các bạn sử dụng một cái cung ngang khẩu or apply parietal crown top. Cái cung ngang khẩu này có bẻ bù trừ cho tỏ của vùng răng hàm để tăng để nghiêng cái răng hàm vào trong. It's okay.
Đấy là cái việc đánh lún này. Còn bây giờ quay lại với cái cung ba mờ của thầy. I'll show you the whole piece for easy understand. Quay lại cung ba mờ của thầy sẽ cho bạn xem hình cho rõ. Front frontal arch is braced and two screws were braced between. Đặt cung ngang khẩu vào, sau đấy 2 cái mini bit. And coil spring was set. Và cái lò xo đóng khoảng này được nối từ mini bit đến cung ngang khẩu. The molar will be intruded. Và chúng ta có thể đánh lún được cái răng hàm. And simultaneously, the mandible is rotated counterclockwise. Và như một cái hệ quả của việc răng lún răng hàm trên thì cái cung răng hàm dưới nó sẽ xoay ra trước ngược chiều kim đồng hồ. Then we can achieve the bite closing. Chúng ta có thể đóng cái khớp căn hở. Okay. If you intrude the molars from palatal side, Nếu chúng ta đánh lún răng hàm từ phía vòng miệng, you may put the mini screws between the second premolar and the first molar. thường thì chúng ta sẽ đặt cái mini screw này ở giữa răng số 5 và răng số 6. And you just put the power chain between the foot on the palatal arch and the mini screws. Và chúng ta kết nối chun chuỗi từ cái cung ngang khẩu tới cái mini bit ạ. Like this. Như thế này, chúng ta kết nối chun chuỗi. You put the power chain from the hook of the transpalatal arch and the screw heads. Nghĩa là cái cung ngang khẩu này nó có một cái hốc ở phía gần của răng hàm, sau đấy thì chúng ta nối dùng power chain, chúng ta kết hợp giữa nối cái đầu mini bit vào cái hốc đấy. But in this case, the intrusive force is passing anteriorly to the center of resistance. Các bạn có thể nhìn thấy hình dưới đây, nếu với cơ chế như thế thì cái lực đánh lún nó sẽ ở phía trước so với cái vị trí tâm cản. Đấy ạ, ở phía The trước so với molar will be tipped majorly. và dẫn đến cái việc là răng hàm nó sẽ bị nghiêng về phía gần. So in order to avoid the major tipping of the molar, Và để ngăn cản cái việc nghiêng gần của răng hàm này, so we need one more screws on the palate chúng ta cần thêm một cái mini screw này ở vòng miệng nữa, here. ở vị trí đấy ạ. Thêm một cái vị trí ở đấy. So the one more screw placed just distally to the center of resistance, Và just, cái just before the between the first and second molars. vị trí đặt screw này đấy nó phải ở phía xa so với vị trí tâm cản của răng hàm, và thường thì On the mid palatal suture. nằm ở trên cái đường giữa của khẩu cái và ở phía giữa răng số 6 và số 7. Then you can apply the intrusive force at this point. Và có thể thêm cái lực đánh lún ở cái vị trí này. Then we can apply the resultant force is passing through the center of resistance. Và cái này thì hợp lực nó sẽ đi qua cái vị trí tâm cản của răng. Then we can intrude the molar body. Và chúng ta có thể di chuyển đánh lún răng một cách tịch tiến. Okay, so some orthodontists intrude the molars with only one screws. Một vài nha sĩ thì đánh lún răng hàm chỉ sử dụng một cái mini screw thôi. But it's very difficult to apply the force so that the force is passing through the center of resistance. Rất là khó để có thể đưa được cái lực nó đi qua cái vị trí tâm cản của răng. That's why we place the horizontally, the anterior-posteriorly different place. The anteriorly 2 screws and posteriorly 1 screws. Vì vậy chúng tôi áp dụng cái 3 screw, 2 cái mini screw ở phía gần và một cái mini screw ở phía xa cũng so với tâm cản. So that we can apply the force, intrusive force passing through the center of resistance. Vì vậy cái lực tổng hợp nó sẽ đi qua cái vị trí tâm cản của răng 6. Okay. And
Another advantage of moral intelligence mechanics Một cái cơ chế, một cái thuận lợi nữa của cái việc sử dụng cái 3M này. So the advantage of placing screws parallel side on parallel side, Cái thuận lợi khi chúng ta đặt cái mini bit ở bên vòng miệng. the interradicular space on the parallel side is much wider than the buccal side. Là cái khoảng liên chân răng ở phía trong vòng miệng thì nó lớn hơn nhiều so với cái ở phía má. That's why success rate of placement of screw is much higher. Vì vậy cái tỷ lệ thành công khi chúng ta đặt bit ở vòng miệng là cao hơn nhiều. It's okay. So now the mission 3 complete. Bây giờ chúng ta đã hoàn thành được cái nhiệm vụ thứ 3 rồi. Okay. The concept of 3M solution is to accomplish these three missions at the same time. Cái 3M này có thể giải quyết được cả 3 cái nhiệm vụ cùng một lúc. And realize the high therapeutic efficiency, which, Chúng tôi nhận thấy cái hiệu quả điều trị cao, which also leads to a reduction of treatment time. và nhờ cái hiệu quả điều trị cao này có thể giảm được cái thời gian điều trị. Okay, in this manner, using 3M solution, we could treat this case successfully. Và chúng tôi đã sử dụng cái 3M này để điều trị cái ca này một cách rất là thành công. Before and after treatment, and within a reasonable treatment time of 1 year and 10 months. Và cái thời gian điều trị nó chỉ là 1 năm 10 tháng thôi. And facial photograph before and after treatment. Hình ảnh khuôn mặt bệnh nhân trước và sau điều trị. Facial profile was dramatically changed. Cái mặt nghiêng của bệnh nhân thay đổi một cách thần kỳ. And this is cephalometric superimposition before and after treatment. Đây là hình ảnh chồng phim trước và sau điều trị. As you can see, upper and lower incisors were substantially retracted. Thì cả răng cửa hàm trên và hàm dưới được kéo lui một cách rất là nhiều. From blue to red. Từ xanh đến đỏ. And facial profile was drastically changed. Cái mô mềm cũng được thay đổi rất là lớn. And now anchorage loss was prevented. Hạn chế tối đa cắt tỏng. And the anterior teeth were retracted sufficiently. Kéo lui răng cửa rất là nhiều. So then mission 1 complete. Mission 1, cái nhiệm vụ đầu tiên là được hoàn thành, là bảo vệ cái. And if you look at the incisor edge of the incisors, Nếu bạn nhìn cái rìa cắn của răng cửa, it's retracted along the occlusal plane. nó được kéo song song với lại cái mặt phẳng cắn. On the other hand, the root apex was intruded. Và hay nói một cách khác đó là cái apex của răng nó được đánh lún. That's why overbite, anterior overbite was not increased during space closure. Nói một là cái việc độ cắn chùm của vùng răng cửa nó không tăng lên trong suốt quá trình điều trị. This is an ideal movement of incisor retraction. Đây là cái di chuyển răng lý tưởng khi chúng ta kéo lui. Then mission 2 is complete. Bây giờ chúng ta có thể thấy là cái nhiệm vụ thứ 2 đã được hoàn thành. And if you evaluate the change of facial profile, Nếu các bạn để đánh giá cái mặt nghiêng của bệnh nhân, and this point is quite important. cái điểm này rất quan trọng. Sigmoid curve from lower lip to softish pogonium before and after treatment. Cái đường cong sigmoid là cái đường cong giữa môi và cằm ấy ạ, trước và sau điều trị. It's intersect. Nó giao với nhau ở cái điểm này. This is very important point. Điểm này rất quan trọng. Basically, clockwise rotation is likely to occur because of extrusion of molars.
Thường thì cái sự xoay theo chiều kim đồng hồ xảy ra khi chúng ta nhổ răng. During space closure in extraction cases. Trong khi mà chúng ta nhổ răng thì và đóng khoảng ạ. In this case, the facial profile does not necessarily preferably change. Not good. Nếu mà cái trường hợp này xảy ra với cái bệnh nhân này, cái trường hợp mà xoay theo chiều kim đồng hồ ấy, thì cái mặt của bệnh nhân này sẽ trở nên rất là xấu. So in order to improve facial profile, nếu bạn muốn cải thiện cái mặt nghiêng, we need to prevent molar extrusion thì chúng ta phải ngăn cản cái việc chồn or intrude molars, especially in class 2 cases. Thì chúng ta phải đánh luôn hàm, đặc biệt trong các This is the before and after treatment. Then you can see more vividly the change of facial profile. Hình ảnh trước và sau điều trị, các bạn có thể thấy là cái mặt nó đã thay đổi một cách nhiều như thế nào. The sigmoid curve from lower lip is substantially changed. Cái đường cong sigmoid này ở răng hàm dưới, ở mô mềm hàm dưới thì thay đổi rất là nhiều. Okay, maybe I'd like to skip this. It's an open bite case, and during using this system, we included the molars. Đây là một cái ca mà có căn hở và tôi đã sử dụng cái hệ thống này để đánh lún răng hàm. Okay, so interesting. Cái hình này rất là thú vị ạ. Okay, and this is the sequence of major tipping of the first molar. Đây là hậu quả của việc nghiêng răng hàm về phía gần. And you can see more and more occlusal surface of the upper molar and lateral open bite is produced. Bạn thấy là nếu càng răng hàm càng nghiêng gần thì cái căn hở phía bên nó càng nhiều. But using this mechanics, you can put the intrusive force distally to the center of resistance. Sử dụng cái hệ thống này của chúng tôi thì bạn có thể đặt cái lực đánh lún đi qua tâm cản. We can also upright the molars and also at the same simultaneously intrude the molars. Cái này thì bạn có thể dựng trục lại cái răng hàm nó đập nghiêng và đồng thời có thể đánh lún, vừa dựng trục vừa đánh lún luôn ạ. So in this case, in 6 months, we intentionally intrude the molars. At the same time, the tipping of the molar was achieved. Sau khi áp dụng cái hệ thống lực này của chúng tôi trong vòng 6 tháng thì tôi vừa đánh lún được răng hàm để vừa xoay cái răng số 6 đã bị nghiêng gần và xoay lại về phía sau. I show you this is after debonding. Sau khi tháo mắc cài của cái ca vừa rồi đấy ạ. This is a cephalometric supine position. Trong hình ảnh chồng phim cephalo trước và sau điều trị. Using the system, the upper molar was intruded. Khi hình ảnh trên là chồng khẩu cái, thấy được cái răng hàm trên nó lún rất là nhiều. And the mandible was rotated counterclockwise. Xoay sang hàm dưới ngược chiều kim đồng hồ. And open bite was corrected. Và đóng được cái căn hở ở phía răng trước. Okay, this is also interesting case. Đây cũng là một ca thú vị. Gummy smile. Gummy smile. Bạn ấy có cười hở lợi ạ. I show you the case wherein the upper incisors were intruded using pads. Tôi đánh lún răng cửa sử dụng tóp. For the correction of gummy smile. Để sửa cái sửa căn hở này. Her chief complaint was maxillary protrusion. Cái chief complaint của cô ấy là cái nhô hàm trên. Gummy smile. Cười hở lợi. And anterior crowding in the lower arch. Và cái chen trúc của răng hàm dưới. This shows intraoral photographs. Hình ảnh trong miệng của cô ấy ạ. Molar relationship is class 1 on the right and
actually on the left. Cái tương quan răng hàm của cô ấy thì ở loại 1 ở bên răng phải và một chút loại 3 ở bên trái, răng hàm bên trái. And she had bimaxillary protrusion, as you can see. Cô ấy có nhô hai hàm đấy, nhô xương hổ hai hàm như các bạn thấy. Okay. Oh yeah, I skip this one. And this, as you can see, the red one is no, Japanese no. Các bạn có thể thấy cái đường đỏ này là cái trung bình của người Nhật. You can now understand both upper and lower incisors was remarkably proclaimed and protruded. Các bạn khi mà trồng như thế này so với cái đường trung bình ấy thì các bạn thấy là cái cả hàm trên của hàm dưới là nghiêng ra ngoài rất là nhiều. And upper incisors were over erected from left to and this patient is indicated by blue line. Cái răng cửa trên cũng bị trồi nhiều so với cái chỉ số trung bình. Okay, then now two screws were placed between the central incisor and lateral incisors. Hai cái mini vis được đặt ở giữa vị trí răng cửa giữa và răng cửa bên. The upper incisor was intruded using elastic chain or chain. Các răng cửa được đánh luồn sử dụng chuỗi. And now, 4 fast premolars were extracted, both upper and lower. Nhổ răng 4 răng hàm nhỏ. And loop mechanics were employed for space closure. Cơ chế đóng khoảng mừng lút được sử dụng để đóng khoảng. Okay. As I've already described, the loop was placed between lateral incisors and the canine. Như tôi nói ở trước là cái lúc thì tôi từng đặt ở cái vị trí răng số 3, giữa răng số 3 và răng số 2. To get a full control of the anterior teeth. Để kiểm soát cái tỏ của một răng cửa được tốt hơn. Okay. And upper molars, upper incisors intrusion were continued. Cái răng hàm được đánh luồn. Răng cửa được đánh luồn. And 3 months later. Sau 3 tháng. And the extraction space was almost closed. Cái khoảng được đóng gần hết rồi. And now detailing phase. Và đến cái giai đoạn after debonding. Sau khi điều trị. But if you take a closer look, các bạn nhìn gần lại hơn ấy. You can see the labial and the labial surface of the alveolar bone is protected. Các bạn có thể thấy được các cái lồi xương ở cái vùng răng cửa hàm. Các bạn có thể thấy các cái lồi rắn này, các cái xương mới này ở cái vùng răng ở phần phía môi của bệnh nhân. As the incisor is intruded, khi mà luồn các cái răng răng cửa, the bone which originally existed is gradually absorbed usually. Thường thì chúng ta thấy là khi mà mình luồn thì cái xương nó sẽ bị hấp thụ, phải không ạ? But in this case, in case of excessive amount of intrusion, trong cái trường hợp này chúng ta luồn một lượng rất là lớn. Where a bone mass is going. Vậy thì cái xương đấy nó sẽ đi đâu? So excess bone tends to move labially, pushed outward. Và cái xương đấy nó sẽ đi ra ở phía ngoài môi ở phía trên đây như thế này ạ. Các bạn có thể thấy các lồi xương sau điều trị. And this is facial photographs after debonding. Hình ảnh ngoài mặt của bệnh nhân sau tháo băng cài. Before and after debonding. Trước và sau điều trị. Facial profile was improved. Cái bệnh nhân, cái mặt nghiêng của bệnh nhân được cải thiện. And contraction of the mentalis muscle disappeared. Các bạn thấy là cái căng cơ cắn ấy, thì biến mất ở cái hành hình hàm dưới vâng. And
gummy smile also disappeared. Cái cười hở lợi cũng biến mất luôn. This shows the parametric superimposition. Cái hình ảnh mình trồng phim trước và sau điều trị. The upper incisors were too much included Cái răng cửa được lún rất là nhiều and too much interacted, và kéo lôi nhiều nữa. but no anchorages. Không có cái sự mất neo. And because we placed the temporary anchorage devices Tôi đặt những cái khí cụ như chặn thời, also in the posterior area region. cả vùng răng sau. And this is after reshaping of the bone. Sau khi chúng tôi tạo hình lại cái xương ở mặt ngoài, Excess bone was removed. loại trừ cái xương mà nhô ra lại. Sometimes we need such an operation. Đôi khi chúng ta cần những cái phẫu thuật đấy. Okay, now I'll show you the case where the impacted molars was interacted using a mini plate. Bây giờ tôi sẽ sơ tiếp cho các bạn một cây về cái răng hàm nó bị mọc ngầm. Mình dựng lên ạ. This is the 9 years and 5 months boy. Đây là một cậu bé 9 tuổi 5 tháng. His chief complaint was delayed eruption of lower right first molar. Thân kiện chính của cậu ấy là không thấy cái răng số 7 nó mọc. Even if he is already 9 years, so it's too late. Cậu ấy đã hơn 9 tuổi rồi và cái như thế là muộn rồi ạ. And this shows panoramic X-ray. Và răng số 6 mình xin lỗi. Đây là cái hình ảnh pano của bệnh nhân phim toàn cảnh. Lower right first molar was impacted. Và cái răng số 6 ở bên phải nó là bị ngầm rồi. And another problem is over eruption of the antagonist, the upper molars. Một cái vấn đề nữa là cái răng ở đối diện nó bị trồi xuống quá nhiều. Then there was no clearance for disrupting the impacted molar into the occlusion. Không có cái khoảng nào để mình dựng cái răng số trong cái bị mọc ngầm đấy lên cả. The treatment plan is first include the upper first molars. Vậy cái bước đầu của kế hoạch điều trị đó là mình phải làm lún cái răng hàm trên đã. And secure enough vertical space so that the lower first molar can come into the occlusion. Và khi có đủ khoảng thì chúng ta sẽ đưa cái răng hàm bị mọc ngầm hàm dưới lên trên. Then retract the lower first molars. Và sau đó kéo cái răng số 6 hàm dưới. So in this case, using only one place, Trong cái trường hợp này tôi chỉ sử dụng một cái place thôi. two different missions were simultaneous. Và tôi đã giải quyết được hai cái vấn đề cùng một lúc. So then first, a mini plate was placed on the upper posterior region. Cái đầu tiên là tôi đặt cái place ở vùng phía ngoài cái vùng bắp cầu của hàm trên như thế này. You can see the hooks here. Bạn có thể thấy cái đầu của hốc đấy ạ. Mini plate. And first, nickel titanium coil spring was placed, used for retracting the impacted molar. Đầu tiên là tôi sử dụng cái lò xo đóng khoảng nai thai để dựng cái răng hàm dưới lên. But it was easily broken. Tuy nhiên là nó rất là dễ gãy. And then switched to the power thread. Và sau đấy tôi sử dụng thuôn chỉ. And finally, power chain was used. Và cuối cùng là tôi sử dụng chun chuỗi ạ. So this mini brace has 3 consecutive hooks. Cái place này thì có 3 cái móc hình tròn như thế. But they are open circle, not closed. Nó gần một nửa hình tròn thôi chứ không close lại, nó là hình mở.
So the power chain easily falls off from the hook. Thi thoảng thì cái dây chun chuỗi nó bị rơi ra khỏi cái húc ạ. So maybe you'd better stretch the ring of the power chain and hook on the two hooks. Tôi khuyên các bạn là các bạn kéo giãn cái đầu của cái chun chuỗi ra một chút, xong đấy thì mắc vào hai cái húc đồng thời. Then power chain will be hardly falling out. Thì khi đấy thì cái chun chuỗi nó sẽ khó rơi ra khỏi mình hơn. But even so, the patients often visited our hospital because of emergency, wherein the power chain was dropped off. Cái cậu này thì thường rất là hay đến với phòng khám của chúng tôi, tại vì cậu ấy trường hợp cấp cứu là cậu ấy bị rơi chun. So he came to me over and over again. Cậu ấy đến liên tục luôn. So finally, I gave the patient every instrument, including power chain, pliers, and cutter. Xong rồi thầy quyết định là thầy đưa cho cậu ấy nào là cắt cái dây chun, nào là cái móc để có thể là đưa cái móc vào trong cái dạy cho cậu ấy làm luôn. And ask him to hook the power chain by himself. Để cho cậu ấy tự làm ở nhà, cũng không phải đến nữa. Yeah, it's also a good idea. Đấy cũng là một ý rất là hay. And first, buckle clasp were erupted. Đầu tiên là cái múi của cái bên phía má được trồi lên. Because the button was hooked on the buckle clasp of the impacted molar. Bởi vì cái button này thì được dán ở cái nút đấy. Then the molar will be tipped deeper, right? Và cái răng nó sẽ bị ghim vào phía lưỡi. So we switched to the position of the button to the finger surface of the molar. Sau đấy tôi chuyển cái nút dán này vào trong cái mặt lưỡi của cái răng sáo. Then you can upright the molar's buccal. Và ta sẽ dựng chỉnh cái răng số 6 lại ạ. Like this. Như cái hình này ạ. The button was bonded on the finger side. Cái nút dán được dán vào cái mặt lưỡi. And this is after debonding. Và sau điều chỉnh. So only single knee place and buttons. Chỉ cần một cái place và một cái button thôi. Rescue the impacted molar. Để có thể giải cứu được một cái răng số 6 bị mọc ngập. And after retention, sau khi duy trì, he obtained the ideal occlusion có một cái khớp cắn khá là lý tưởng without having multi-bracket apparatus. Không cần một cái khí cụ dán cố định nào cả nữa. Okay, so this session is now. Okay, during the lunchtime, I'm looking for this presentation, and now I'm gonna move on the temporary anchoring device part 2. Okay. Lúc này thì tôi có đi tìm cái phần không nhổ răng như thế này, chưa tìm thấy. Bây giờ tôi sẽ đến cái phần minimis phần 2.